Ôi, mấy ngày tiếp theo trời mưa hết rồi. Cái vườn này mình phải dọn nhanh đi thôi, không mưa đến thì lại không dọn được. Thôi đỗ này hết mùa rồi, tôi chặt mày đi để trồng cây khác nhá.
Thì cá nhân thôi. Chuyện bán em còn phải đi bỏ lưới ra cuối lắm.
tiền 1 cân hả anh? 20.000 chị ạ. Nhưng mà phải để em lọc cơ. Vâng, thế bây giờ em đổ ra đây để lọc nhé. Vâng. Cái Thế con thì- nào bỏ thì nhỏ là em bỏ lấy cái đi lọc. được không? À đây, đây ốc thải đây. Đổ. Em chọn dần con to này. Đây là tính Con rễ là 70.000 ạ. Vâng. Vâng ạ. Em đi về đây ạ. Hôm nay bọn em có tha hồ cá ăn rồi nhá. Hôm nay lúc mà các em còn đang ngủ chị đã đi thu cá đây này. Nhiều chưa? Nhiều lắm, nhiều tôm con với cá nữa. Đấy. Mimi. Con cá bống này cũng được nhiều ấy. Hôm qua trời mưa ấy.
Đây này. Nào Mimi đi ra đi. Cá bé này để chị làm cho các em ăn nhé. Cá to này thì chị cất đi để chị kho ăn dần. Trời sắp mưa rồi. Lucky có đi chợ với chị không? Tôm cua đi chị ơi. Mua gì cua? Cua đi cua. Cua này. Vâng, cháu vừa mới bắt về đấy. Cháu đây đây chị ơi. Tôm bao nhiêu vậy? Tôm chọn thì 200 thì 25.000 một lạng ạ, còn tôm nhặt xô là 20 ạ. Cái bốc là 20 bà. Cháu đi, quan là cháu đi đường xa ấy. Cháu đi đường xa nó hơi ấy tí thôi chứ còn nó tươi lắm bà. Lấy chi bán đi. Đi các sổ. Bốc cho bà nhé. Con nó cứ nhỏ nhỏ đều đều ấy ạ. Chị ơi, nó còn tôm có 2 lạng cua. Bao nhiêu một cái ổ to hả? Giao cho vào là tiền. Các bạn lấy hết đi vào. Đây rồi. Hết cân đi bà ơi. Học cho cục đá vào. Cân làm 2 thứ riêng hả bà? Không, cho hai cái lành đấy mình ít nó để cho mấy nặng. À, vâng. Đây. Cái này là đúng rồi, chị 3 lạng của bà. Đấy ạ. Vâng. Vâng. Bà cân của bà cân được bao nhiêu? À, đây cái con này nữa này. Làm cho nó cả cho nó đỡ lạc. Hết tôm rồi à? Đây, hết rồi bà. Hôm nay mình ngồi ở chỗ này bắt tôm. Tại vì nó không. 3 lạng rưỡi. Vâng ạ, 3 lạng rưỡi. Đó. Đi á. Là hết rồi đây Lucky ạ. Đúng này 10.000. Nếu bán được một cái chạm được có 70.000. Nhá. Cảm nhá.
nó làm được. Mày cứ đến đây mua. Có xong kịp. Thế bây giờ không còn cái loại đấy đâu. Có thì chính có đấy. Trong gói hạt bí siêu ngọt này. Còn cho áo này này. Đặt kéo được người bằng cái đấy này tao không có áo đâu đâu. Đi vào trong à? Hết rồi ra rồi. Chưa chết được. Đứa chờ chị quét xong cái sân này chị làm đồ ăn cho nhá. Sáng nay lúc chị đi bán tôm mấy đứa còn chưa ngủ dậy. Nào. Ui. Ôi ôi. Thôi. Tí nữa nấu chín em mới ăn chứ. Không cho vào đây đâu. Đây, chị cho mỗi đứa mấy con này. Đây nè. Đây, cho mấy đứa mấy con ăn sống đi. Tí nữa chị nấu chín em cho ăn tiếp. Thôi. Nào, nấu cho em ăn đi. Chỗ cá này mấy em phải ăn được 1 tuần đấy. Không được không ăn cá sống nữa đâu. Để nấu chín lên rồi ăn. Cái đứa này ăn rồi lại đau bụng đấy. Ăn ít thôi. Ôi dồi ôi. Nào. Thôi.
kho nhá. Từ từ nhá. Cho đây còn đâu là chị sẽ để cho nó đông trong tủ trong cho các em ăn dần sau. Đây Yuki. Em ăn rau không? Cho Loki miếng trứng này. Nhanh lên Loki, con mèo ăn hết.
được rồi này. Nhìn rõ thế. Bây giờ mà có ai vào nhà mình là mình biết luôn. Đi làm cũng yên tâm rồi. Việc mình đi chơi hết rồi. Mệt quá, áo cũng có một ít nước rồi.